cái dòng lục chí rồi, thích quá. Đúng rồi, hôm qua mưa. Anh có thấy cái đập không? Cái đập tràn nhiều, cái đợt em đi là không có tràn nhiều vậy đó. Hôm qua mưa. Để nó đi mà. Xong rồi tao gửi cho. Được, cái giá đầu tiên lần đầu đi. Ủa, tính ra khúc này chắc ngọt là cao nhất rồi. Không, ý là khúc này á. Ý là cái khúc này. Đâu biết định làm biển đâu mà. Quá lâu chưa đi định làm biển. Đi rồi hả? Đi với trường á. Xong rồi tự nhiên ngủ không? Để tỉnh cao nhất của Lâm Đồng mà. Nó cho chạy xe lên đâu. Đi xe buýt 5 xị. 5 xị lên tham quan 30 phút lên nước về. Cốt. Bây giờ mình xuống đường đi giống như Mỗi 5 xị mình là đi được 2 tốc á. Hay lộn. 1 triệu. Ủa lên đi. Mày lên đỉnh đó xung quanh xung quanh là mày. Gì ai nhắc tao xuống đây chưa rồi? Anh có đó video rồi. Để tóc ba lên cho luôn á. Tông ba đi, tại vậy. Ai bay thôi, bay trở lại. Thôi nó Rớt trở lại thôi. thôi chạy. Rớt thì đứng lên đi tiếp. Ba người chứ. Có thảo không? Thảo vô không? Chọn quay clip cho nó vui nè. Ôi! Ôi, tự động vô chứ không vậy? Đâu ra đụng hả? Giờ đó đúng á. Ai đi gặp chết không? Anh coi xe vlog chưa? Có gì chết không xong rồi kinh dị vậy á. Chết không đó nó chạy. Nó nhiều không một mình. Trời ơi, con bò quá trời. Ủa gì vậy? Em tự quả thông. Ủa cái này. Ngồi đây ai phải trời. Ngoài vậy. Em lại thử thôi, test thử thôi. Lượm cái bò về không bị ấm đâu. Có một phút bình thường. Quá ngàn. 10.000 đi ngang qua phá mẹ cả. Này qua đây coi. Bố bạn chịu không? Ê, bự vậy luôn ơi. Mày đẹp. Mày đẹp. Ở đây có luôn ấy. Mày đẹp. Quá đang chiêu quá lồn điên. Bốp trên đi không? Hay lộn trên luôn. Đúng à. Ủa anh đeo hút trên bữa vậy? Riêu mà đúng không? Ủa anh hút thiệt hả hay là anh giả vậy? Ai? Rồi, giữ nó vô. Riêu. Anh hút mà không hút bằng quen. Cái gì hả? Mình quen. Tự nhiên mình quen. Ủa chưa? Đâu gì vậy? Anh kiểu mà nhận cái gì ghê đó.
Oh, sorry. Đấy chị đừng có sao chị con gái lên trời chị lên cái buộc tóc lên vậy đó cái bà bốn đứa giơ tay lên nè chị này riêu phết Đừng quá gom để bà, đừng quá kiếm là hay còn. quăng nha thẳng quăng luôn dục vô mặt này